Hello các tình yêu, mình tên là Tôi Đi Có Dạo hay còn gọi là Hoàng Có Dạo. Trong kỳ này mình sẽ nói về 5 hiểu lầm phổ biến nhất mà người ta hay có về ngành lập trình của tụi mình. Bắt đầu thôi. Hiểu lầm đầu tiên chính là lập trình viên thì phải cực kỳ giỏi toán. Sau kinh nghiệm đã làm bao nhiêu năm thì mình nghĩ rằng cái việc này là hoàn toàn không đúng. Toán thì trong ngành lập trình cũng cần đấy, nhưng mà nói thật là mình đi làm cũng 4-5 năm rồi thì những cái thứ toán cao nhất mà mình dùng đó là cộng trừ nhân chia khai căn, chưa dùng tới đạo hàm và tích phân luôn. Trong ngành lập trình không quan trọng, không cần phải dùng công thức toán phức tạp hay là công thức dài dòng, mà quan trọng là bạn phải biết là bạn cộng trừ cái gì và nhân chia cái gì cho nó phù hợp với yêu cầu. Vì vậy nên là bạn học toán mà thấy khó quá thì cũng đừng có lo. Nhưng mà những cái ngành như là machine learning này hoặc là xử lý hình ảnh ấy, hồi xưa mình tự học machine learning ấy, thì nó đòi hỏi toán lại khá là nhiều, tại vì những môn đấy nó dựa trên những cái kiến thức toán học mà cấp cao. Vì vậy các bạn phải biết cách đọc biểu thức toán, rồi các bạn phải biết hiểu những cái khái niệm toán chung. Còn nếu mà làm dev bình thường ấy thì thật ra toán chỉ việc mức cộng trừ nhân chia là được rồi. Theo mình thì cái môn toán nó không quan trọng bằng cái môn xác suất thống kê, tại vì xác suất thống kê nó giúp việc code rất là nhiều. Học tốt cái môn xác suất thống kê ấy, thì bạn sẽ biết cách đọc dữ liệu từ phía người dùng, tức là dựa vào dữ liệu của người dùng, bạn biết là trung bình là họ sử dụng sản phẩm mất bao lâu, những chức năng nào chạy nhanh, những nào chạy, từ đó chọn cách bỏ thời gian để optimize cho hợp lý. Và chia sẻ vui vui là mình thấy học làm cái ngành này ấy thì là giỏi văn quan trọng hơn là giỏi toán. Ủa tại vì sao vậy? Tại vì các bạn sẽ biết code rất là nhiều, và biết code có cái phần phức tạp nhất đó là đặt tên hàm tên. Người ta kêu là có hai cái sự khó khăn nhất trong ngành lập trình, một ấy là đặt tên và hai đó là get invalidation. Thì các bạn sẽ đặt tên rất là nhiều thứ, do vậy giỏi văn các bạn sẽ đặt cái tên cho nó hợp lý, cho nó ngắn gọn dễ đọc. Và nếu giỏi văn các bạn sẽ tách chương trình, tách hàm ra thành những cái phần nhỏ hơn, dễ làm hơn. Cái hiểu lầm thứ hai ấy cũng giống cái hiểu lầm thứ nhất, đó là làm lập trình viên thì phải là cực kỳ thông cỡ như là Bill Gates rồi Mark gì đấy ấy, thì mới làm lập trình viên được. Thật ra thì không cần. Cái thời mình đi làm tới giờ ấy, thì mấy anh đồng nghiệp mình ấy thì cũng gọi là sáng dạ, nhưng mà gọi là cực kỳ thông minh thì không có. Và cái việc thông minh nó chỉ là một phần thôi, nó không có phải là bạn không thông minh thì bạn không làm lập trình viên được. Chỉ cần bạn biết cách suy nghĩ logic là được. Cái việc lập trình ấy tức là người ta sẽ đưa ra vấn đề và bạn dùng suy nghĩ logic để tìm cách phân tách vấn đề ra nhiều vấn đề nhỏ hơn. Giả sử như thế này, mình đưa ra hai vấn đề, các bạn chỉ cần suy nghĩ logic tìm ra hai câu trả lời, các bạn sẽ có khả năng theo ngành này rất là cao. Vấn đề thứ nhất ấy là làm sao để đưa con voi vào tủ. Vấn đề thứ hai là làm sao để đưa con hà mã vào tủ lạnh. Mình cho các bạn 10 giây suy nghĩ nhé. 1, 2, 3. Thôi lười quá. 10. Các bạn nghĩ ra chưa nào? Với vấn đề thứ nhất là đưa con voi vào tủ lạnh thì chúng ta có thể chia ra 3 bước thuật toán. Bước đầu tiên đó là mở tủ lạnh, bước thứ hai là bỏ con voi vào, và bước thứ ba là đóng cửa tủ lạnh lại. Còn với vấn đề thứ hai, làm sao đưa con hà mã vào tủ lạnh, chúng ta tiếp tục phân tích thành 4 bước thành thuật toán, đó là mở tủ lạnh ra, lấy con voi ra, bỏ con hà mã vào và đóng tủ lạnh lại. Thấy dễ không? Đó, lập trình cũng tương tự vậy đó. Người ta đưa ra vấn đề, bạn tách thành các vấn đề nhỏ hơn và xử lý dần dần. Nếu các bạn có suy nghĩ logic, các bạn nghĩ ra được 4 bước như mình vừa trình bày thì các bạn đủ khả năng làm lập trình, không cần phải thông minh hay là IQ 150 180 đâu. Cái hiểu lầm thứ ba đó là cái hiểu lầm mà mình và các bạn đồng nghiệp của mình hoặc là các em sinh viên mới vào ngành IT ai cũng gặp phải, đó là nhiều người tưởng rằng lập trình viên là phải biết sửa máy tính và phải biết cài Win. Xin lỗi, đây là cái điều sai hoàn toàn nhé. Lập trình viên giống mình là người làm việc với máy tính nên tụi mình sẽ hiểu được đó là cách hoạt động như thế nào, rồi Win nó cấu tạo ra sao. Nhưng mà cái việc cài Win thường ấy thì không phải ai cũng biết làm cả, và trong công ty thì hầu như không phải cài Win mà có một người chuyên bộ IT cài giùm. Nên nếu mà có bạn học IT ấy thì đừng có nhờ cài Win, nó không biết làm đâu và nó không thích làm đâu. Còn nếu mà người nhà nhờ thì thôi ráng làm giùm nhé, không biết làm thì ngồi mò tí cũng được. Nhưng mà nhắc một điều là lập trình viên học lập trình không phải là để cài Win, không phải là để sửa máy tính, nhớ nhé. Ngành lập trình là ngành làm nó sản phẩm thôi. Ok. Cái hiểu lầm thứ tư là hiểu lầm về chuyện lương bổng. Thì do báo đài bơm mà đồn thổi nên là nhiều người cứ tưởng là lập trình viên là lương cao lắm, lương cũng phải vài chục triệu, vài nghìn đô trở lên. Thì các bạn xem lại cái clip trên này mình đã nói về chuyện lương anh lập trình ấy, thì mới ra trường ấy, thực tập thì có thể là 3-4 triệu hoặc 6-7 triệu thôi. Làm một thời gian lên senior này nọ mới có mức lương 1.000-2.000 được. Do đó thì gặp bạn bè thì nhớ nói là ngành này thì lương cũng tà thôi, chục triệu thì cũng có, nhưng mà cũng phải làm vài năm, phải có khả năng cỡ này cỡ nọ mới được 10 triệu nhé. Và cái hiểu lầm cuối cùng đây là cái hiểu lầm mà rất nhiều sinh viên gặp phải, tại vì các bạn chưa đi làm. Thì mình hỏi các bạn ấy là các bạn nghĩ khi đi làm các bạn sẽ làm gì? Họ nghĩ là dạ em sẽ phần lớn thời gian để code. Thì đó, đây là cái hiểu lầm nguy hiểm nhất, đó là ngành lập trình mình phần lớn thời gian là bỏ ra không phải là để code mà để làm những việc khác. Như mình thường hay nói ấy, thì công việc của người lập trình viên không phải là code, tạo ra code, mà là giải quyết vấn đề và tạo ra sản phẩm. Do đó thì trong một ngày làm việc 8 tiếng chẳng hạn thì các bạn ngồi code chắc cũng khoảng 2-3 tiếng thôi. Thời gian còn lại là các bạn đọc tài liệu, các bạn học công nghệ mới, các bạn trò chuyện với lại khách hàng PM để hiểu rõ requirement. Cái vấn đề code không quan trọng, mà quan trọng là phải xác được mình cần code những cái gì, mình giải quyết được vấn đề gì. Nên phần lớn công việc của bạn không phải là code mà là giao tiếp và tìm hiểu vấn đề. Và có một câu chuyện vui nữa, đó là chúng ta code chỉ 1 tiếng thôi mà tìm lỗi và feedback tới 3 tiếng. Khi để làm ngành lập trình ấy thì phần lớn thì mình bỏ ra không phải để code mà là để tìm hiểu vấn đề, giải quyết vấn đề, giao tiếp với đồng đội và feedback. Do đó là kỹ năng code chỉ là một trong những kỹ năng rất nhỏ thôi, và code giỏi không có nghĩa là bạn sẽ thành công trong ngành này. Bạn hỏi bạn biết nhiều thứ khác như là kỹ năng mềm, là giao tiếp với đồng đội tốt, làm sao để hiểu rõ requirement, làm sao để debug. Ok, đó là những cái điều mà mình sẽ nói dần dần ở những clip sau.
Nói một hồi thì hết 5 điều rồi. Thì vì là live TikTok nên mình chỉ chém gió ngắn gọn đơn giản. Các bạn nào mà thấy hay, muốn nghe tiếp những kỳ sau thì nhớ bấm nút subscribe dưới góc này nhé. Hoặc là cái mặt đẹp trai của mình trên này cũng được. Nhớ nhé, mỗi thứ ba hàng tuần sẽ có, các bạn nhớ subscribe. Sau đó thì mỗi thứ ba hàng tuần vào để hóng clip mới nhé. Cảm ơn mọi người nhiều. Bye bye.